Hello, tất cả mọi người lựa chọn em mong chọn nha. Rồi đó rồi này em quay. Phèn xóa mén quỷ cứ. Kêu cái ship tập 1 tập 5 thôi mình quay tập 1 thôi. Tập 2, tập 1, xong rồi từ tập 2, tập 3, tập 4, tập 5. Cho nên đến tập cuối xong rồi là phần 2 nhé. Thôi. Không đi nhiều nó bắt đầu bây giờ rồi. I did some bad things in my life. Why can't you rescue me? 'Cause you got all I see. I know I got to pay the price. Đu đu.
để làm cái gương. Bụi trên đường từ lạnh rồi. Đèn đèn gì rất là rồi. Hết sự đi chia số. Đâm mới chỉ đánh. Vì gì đâm luôn vào ngón tay. Di chuyển bố chi tay không đừng vào miệng bố chi tay bố chi tay tỉnh lại.
Trời ra cái gì nó sắc ở đây thi lại bôi chị ra đây bây giờ sẽ tìm mấy lúc đây đi giờ mấy tên sắc ở đây gì bôi chị đã biết nói như kéo rồi kéo kia đặt vào trong mình một chiếc gương vì sao có qua nhiều thứ khiến em lùi bước rằng còn đây những bá ta nhưng sẽ là cuối đủ là sẽ trở thành nỗi đau biết như chết trước người chồng thao ta có chút mình lỡ yêu thương một người say đắm một người dù biết trước sẽ không thể nào ở đằng sau bầu trời gió mưa kêu hy vọng như thế nào chẳng thể ở bên cạnh em những tháng ngày dài cũng chẳng biết mình sai nhưng có một lần anh quay về người đã trách có em chỉ có những mong chờ tất cả chỉ là anh ảo tưởng sau những lần một đôi ta gặp nhau anh ngờ chung đôi kề bước sẽ sớm khiến mọi chuyện mai thật mau nên mỗi ngày cười tâm tư vào một chút nhưng tất cả do tự anh tạo ra để nhận lại niềm đau chỉ vì cô chấp nên anh vẫn cứ nghĩ đây là yêu em vui với anh nhiều lúc nhưng không bao giờ hỏi how I feel anh nói anh ngốc nhưng khi một mình đêm đen căn phòng chân ngập hơi men đôi khi tự dụ quên em nhưng một vẫn không quên em tôi đã đem nhớ thương làm trong mình một chiếc gương vì sao có quá nhiều thứ khiến em lùi bước giờ còn đây những ba nhưng sẽ là cuối đủ ta sẽ trở thành nỗi đau hết rồi anh em nha.